aujourd'hui. Bài trình bày tiếp theo của tôi là về lạc nội mạc tử cung. Đây là một cái bài trình bày cũng khá là hay và là khá ít người biết đến cái bệnh lý này. Donc on continue la visite touristique. Je vous ai présenté la vieille pharmacie de l'hôpital. Et puis, je vous rassure, voilà maintenant l'hôpital dans lequel je travaille. Ces deux structures sont l'une à côté de l'autre. Et la radio c'est toujours un peu le parent pauvre dans un hôpital. Et la radio est au rez-de-chaussée et un petit peu au sous-sol. Tiếp theo cái chương trình du lịch và màn ảnh thì vừa rồi tôi đã giới thiệu với các bạn về một cái tòa nhà của Dược, là cái tòa nhà cũ mà chúng tôi còn giữ lại. Tiếp theo đây là tôi cho các bạn thấy toàn cảnh của cái bệnh viện NHC, tức là bệnh viện là Hospital Civil mới xây dựng. Nó gồm có rất nhiều các block và đây là cái vùng để trực thăng đó rồi. Thì đáng tiếc là tất cả một tòa nhà nào đẹp đến mấy đi nữa thì cái khu vực Tuyệt Quang luôn luôn là một khu vực xấu nhất. Hoặc ở tầng hầm hoặc là cái nơi trung tâm của cái tòa nhà. Và lúc mà mình ở đấy thì cái tòa nhà này nó không có một tí sóng hết, bởi vì là một chút tiền nữa. Sóng điện thoại gần như là không hoạt động được. L'endométriose est une maladie très curieuse dont en fait on ne connaît pas vraiment l'origine, bien qu'il y ait eu beaucoup de travaux de fait. Elle est extrêmement fréquente, en tout cas en Europe. Elle va atteindre en symptomatologie plus de 10% des femmes en période d'activité génitale. Et elle représente à peu près 25 à 30% de toutes les célioscopies qui sont faites pour infertilité. Bệnh lý lạc nội mạc tử cung là một bệnh lý tương đối hay gặp ở phụ nữ, và đặc biệt là cái phụ nữ trong độ tuổi sinh đẻ có thể chiếm tới 10% và có thể chiếm lên tới 25% những cái bệnh nhân được chỉ định phẫu thuật do vô sinh, và do đó đây là một bệnh lý cực kỳ hay gặp. Alors c'est une maladie curieuse qu'on dénomine toujours endométriose, mais enfin il faut bien comprendre que c'est un terme qui n'est pas très approprié, puisqu'en fait on va distinguer deux types d'endométriose avec des dénominations différentes. Alors on va laisser le terme endométriose pour ce qu'on appelle l'endométriose externe, et pour l'endométriose interne, par contre, on va la dénommer autrement, on va l'appeler adénomiose. Ces deux dénominations sont importantes parce qu'en imagerie, vous allez avoir un aspect totalement différent que vous allez trouver sur les photos, et vous êtes capable en imagerie de faire le diagnostic de l'un, de l'autre, ou des deux en même temps lorsqu'elles sont associées. Và khi mà chúng ta đã nói về bệnh lý lạc nội mạc tử cung thì chúng ta phải phân định rõ gồm có hai loại bệnh lý lạc nội mạc tử cung. Bệnh lý lạc nội mạc tử cung ở phía bên ngoài, tức là nằm ngoài của cấu trúc cơ tử cung, và bệnh lý lạc nội mạc tử cung ở bên trong, tức là nó nằm ở phía trong cơ tử cung. Và do đó trở thành hình ảnh thì chúng ta sẽ phải mô tả chi tiết xem là nó cái vị trí của nó như thế nào. Alors quelques mots sur l'endométriose externe. Comme son nom l'indique, c'est tout l'endomètre qui va se situer en dehors de l'utérus. C'est du tissu endométrial ectopique qui peut être localisé n'importe où. Je dis bien n'importe où. Le plus souvent, il est localisé dans la cavité pelvienne et autour des ligaments utérosacrés. Donc c'est des femmes en principe jeunes. C'est une cause importante d'hypofertilité, voire même d'infertilité. Et vous allez en trouver partout, les ovaires, le péritoine, et en dessous, en sous-péritonéal, on verra ce que ça donne, avec bien sûr des imageries différentes pour chaque localisation. Đầu tiên thì chúng tôi nói về cái bệnh lý lạc nội mạc tử cung ở phía ngoài tức là ngoài cơ tử cung. Vậy thì nó để cái nội mạc tử cung thì nó thể lạc đi bất kỳ một vị trí nào trong ổ bụng. Nhưng cái chúng ta hay gặp nhất là lạc ở trong vùng tiểu khung. Ở trong tiểu khung thì nó có thể ở vị trí buồng trứng, phúc mạc, hay có thể nằm dưới phúc mạc, và đặc biệt hay gặp ở những phụ nữ mà dưới 40 tuổi. Và đây là và cái vị trí hay gặp của nó nữa ấy, là nó có thể nằm ở cái vị trí gọi là dây chằng tử cung cùng. Và đây là một trong những nguyên nhân gây ra vô sinh ở nữ giới trong độ tuổi dưới 40. L'endométriose interne, donc dénommée adénomiose, eh bien c'est ce que j'ai représenté ici par l'étoile bleue. Elle va se situer à l'intérieur du muscle utérin. Exactement, c'est de l'endomètre qui va rentrer dans le muscle utérin et faire plein de modifications du muscle utérin, bien sûr, en fonction des différents cycles de la personne. Alors, cette endométriose interne, adénomiose, elle atteint des personnes plus âgées, supérieures à 40 ans, et souvent qui ont eu pas mal de gestes endoscopiques
chez les gens qui ont eu beaucoup d'enfants. Et elle est tellement fréquente, cette adénomiose, que 50% des hystérectomies faites pour autre chose vont avoir des anomalies de type adénomiose associée. Và cái thứ hai chúng ta nói đến tức là cái lạc nội mạc tử cung nhưng mà ở trong cơ, hay còn một cái thuật ngữ người ta gọi đến là adenomyose. Cái adenomyose tức là bản chất của nó là cái nội mạc tử cung là nó lạc nằm ở trong hoàn toàn trong cơ tử cung, và nguyên nhân của nó thì nó có thể rất nhiều nguyên nhân khác nhau, như các bệnh nhân, đặc biệt là những cái người mà đẻ nhiều hoặc là những người làm can thiệp nhiều trong buồng tử cung ấy, thì trong đấy nó gây ra quá trình nội mạc tử cung nó bị lạc ở trong cơ, và hay gặp ở những cái phụ nữ già và trên 40 tuổi. Alors au début, quand on commençait à faire de l'IRM de l'endométriose, eh bien les gynécologues disaient « Oh, moi je fais de l'écho, je vois très bien tous les kystes endométriosiques, j'ai pas besoin de vous ». Et puis les choses se sont un petit peu modifiées, un petit peu arrangées. Ils sont actuellement très demandeurs d'imagerie IRM pour ces diagnostics, en particulier pour les patientes qui ont des endométrioses avancées. Alors je vous propose de comparer un peu différentes techniques qui vont s'opposer à l'IRM. Vous savez que l'échographie par voie transvaginale est la technique d'exploration de la douleur pelvienne et que c'est un examen extrêmement simple. L'autre technique, c'est la célioscopie qui pourrait être la modalité de choix pour toutes les lésions péritonéales et les anomalies des ovaires, puisqu'on va les voir en direct. Tiếp theo thì tại sao khi nào mà chúng ta chụp ống từ? Bởi vì thông thường thì những cái nhà về phụ khoa ấy, thường người ta thường hay nói thì là tại sao phải chụp ống từ khi mà tôi có thể làm siêu âm nội soi, tôi nhìn thấy hết, tôi nhìn thấy các cái nang bụng trứng, và chụp ống từ làm gì nó phức tạp ra. Nhưng mà tuy vậy thì cái chuyện lạc nội mạc tử cung nó không chỉ đơn thuần nó nằm ở tử cung và bụng trứng, mà nó có thể là bất kỳ cơ quan nào trong chậu vùng trong chậu hông. Và có hai cái phương pháp để chẩn đoán. Thứ nhất là chúng ta có thể sử dụng siêu âm, và thứ hai là chúng ta có thể sử dụng nội soi. Thì siêu âm thì nó là một cái phương pháp vô cùng đơn giản, tuy nhiên nó không thể đánh giá được tất cả các tổn thương. Và đối với nội soi thì đây là một cái phương pháp được lựa chọn trong việc đánh giá những cái tổn thương của phúc mạc cũng như là vùng bụng trứng. Alors si on détaille les avantages de l'échographie, c'est vrai qu'elle voit bien les endométriomes, c'est vrai qu'elle va vous détecter une endométriose sous-péritonéale postérieure ou antérieure, elle peut vous détecter des anomalies digestives ou urinaires. Cependant, son efficacité est extrêmement variable, déjà en fonction des morphotypes des patients. Et puis dès que vous avez des lésions à plus de 4 cm, donc qui vont être un peu en dehors du champ de l'échographie endocavitaire, eh bien vous ne les voyez plus. Mais il n'est pas du tout exceptionnel d'avoir une atteinte digestive qui soit située beaucoup plus haut au niveau du sigmoïde. Tuy vậy thì cái siêu âm nội soi thì nó có những hạn chế riêng, mặc dù là nó rất là đơn giản. Siêu âm nội soi có thể siêu âm qua đầu giò âm đạo có thể cung cấp cho chúng ta những cái lạc nội mạc tử cung ở trong cơ, ở trong buồng trứng, hoặc là những cái lạc nội mạc ở phía sau, gọi là sau phúc mạc, mà nó nằm ở phía sau của phúc mạc, tức là sau tử cung. Tuy vậy thì với cái đầu giò của âm đạo nó chỉ giới hạn ở 4 cm bằng cái chu vi, thì tất cả những cái tổn thương ở ngoài 4 cm đó thì chúng ta không quan sát được. Alors venons-en à la chirurgie. C'est vrai que la célioscopie, elle voit les anomalies péritonéales, les ovaires. Cependant, c'est des pathologies qui vont avoir la particularité de faire beaucoup de fibrose et de se localiser en postérieur. Et lorsqu'il y a d'importantes zones de fibrose et des localisations postérieures, eh bien la célioscopie, elle n'arrive pas à aller jusqu'à ces lésions. Et en règle, tout ce qui est en rétro-utérin, à une première célioscopie, on ne va pas du tout oser aller si loin que ça et aller faire des dissections de tout ça parce qu'on a peur de faire une perforation digestive. Donc elle est limitée dès que vous avez une endométriose avancée. Đối với cả phẫu thuật nội soi thì đành rằng là chúng ta có thể nhìn trực tiếp toàn bộ ổ bụng, nhưng tuy vậy chúng ta biết rằng là nằm mạc tử cung mà ở trong ổ bụng ấy thì nó sẽ thường là nằm rất sâu, và thường nó sẽ nằm ở cái vị trí của cái cùng duvula, tức là phía sau của cái cổ tử cung ở phía sau ấy, và trong đó và đây là đa phần là gặp những cái tổ chức xơ, và do đó khi mà phẫu thuật nội soi thì chúng ta không thể đi đủ sâu được những cái vùng phía dưới, bởi vì khi mà đi sâu quá thì chúng ta sẽ có nguy cơ làm thủng ống tiêu hóa, và đồng thời là các tổ chức xơ do nó rất là dính. Alors l'IRM, elle a beaucoup d'avantages, vous le savez, beaucoup de contraste,
Les machines actuelles vous permettent une excellente résolution spatiale. Elle va permettre d'identifier d'un seul coup toute la cavité pelvienne. Il n'y a aucune contre-indication. Les temps d'examen, c'est vraiment des examens très courts qui ne posent pas de problème, puisque vous allez, avec de simples séquences T1 et T2, et parfois une injection, mais pas toujours, avoir tout à fait une évaluation de l'ensemble de la cavité pelvienne. J'ajouterai en plus que toutes les orientations sont possibles. Và sau đó thì cổng từ đã được đặt ra như là một phương pháp thăm khám có thể sử dụng. Thứ nhất là cái ưu điểm của nó là nó có một cái độ có cái sự tương phản cao giữa tổ chức mô, và nó có một cái độ phân giải về mặt không gian cực kỳ tốt, chúng ta có thể phân định được các cái cấu trúc. Đồng thời chúng ta có thể nhìn được quan sát toàn bộ vùng tiểu khung ở bất kỳ một cái lớp cắt nào, ở bất kỳ theo một cái hướng nào, và cái thời gian thăm khám cổng từ là chấp nhận được, thì chúng ta có thể sử dụng các chuỗi xung T1 và T2, đôi khi chúng ta có thể tiêm thuốc, và đây là cái phương pháp tối ưu nhất trong việc đánh giá vị trí này. Alors la technique d'examen est extrêmement simple. Je conseille pour les patients minces, et c'est je pense le cas dans cette contrée du monde, dans cette partie du monde, d'utiliser un antispasmodique pour pas que les mouvements du grêle viennent gêner l'appréciation et la visualisation de petites lésions. Nous, on utilise les antispasmodiques uniquement pour les minces et pas pour les plus volumineux. L'opacification du vagin, je crois qu'elle n'est pas indispensable si vous avez une machine récente, en particulier la machine du centre ici n'a pas besoin d'opacification vaginale, et les séquences, comme vous pouvez le voir, c'est extrêmement simple, c'est la séquence pondérée en T1, T2, des saturations de graisse, et puis une injection de produit de contraste, je vais vous en faire. Về technique để chụp những cái bệnh lý lạc nội mạc tử cung ở vùng tiểu khung thì nó vô cùng đơn giản. Tuy vậy thì đối với những cái người phụ nữ mà nhỏ hoặc là gầy thì chúng tôi khuyến cáo nên sử dụng những cái thuốc giảm nhu động như là UKN chẳng hạn. Chỉ dùng cho những người gầy thôi thì nó sẽ giảm cái nhu động ruột, bởi vì nó sẽ gây ra hình ảnh nhiễm ảnh. Và cái cản quang bằng âm đạo, qua đường âm đạo ấy, mà chúng ta tức là gọi là bơm gel qua đường âm đạo, thì thật ra thì tại thời điểm này thì không cần thiết nữa, bởi vì với những cái máy cổng từ mới bây giờ thì nó phân giải về mặt không gian là quá đủ để phân định, và cho đó chúng ta không cần. Về các chuỗi xung thì chúng ta sử dụng các chuỗi xung cơ bản và có thêm thuốc để đánh giá, chứ không cần các chuỗi xung đặc biệt. Alors on rentre dans le vif du sujet. On va donc déjà décrire les anomalies de l'adénomiose, donc cette endométriose interne. Donc rappelez-vous bien de ce schéma. Vous avez résumé ici toute la sémiologie. C'est donc des zones, disons des structures de l'endomètre qui vont rentrer dans le myomètre, et à chaque cycle, bien évidemment, comme c'est de l'endomètre, ça va se modifier avec l'imprégnation hormonale, et ça va faire des petits kystes reliés par un pertuis à la cavité endométriale. Vous savez qu'à cet endroit-là, il y a la zone jonctionnelle, et comme il y a en fait une espèce d'inflammation et d'hémorragie à chaque cycle, eh bien l'organisme va réagir en faisant une fibrose autour de ces formations, ce qui va entraîner une augmentation de la taille de la zone jonctionnelle, et nous avons un critère de taille. On va parler d'adénomiose lorsqu'on est à plus de 12 mm pour la zone jonctionnelle. Tiếp theo chúng ta sẽ trình bày về cái bệnh lý đầu tiên, đó là lạc nội mạc tử cung trong cơ, adenomyose. Thì lạc nội mạc tử cung trong cơ thì cái cơ chế của nó vô cùng đơn giản, tức là cái nội mạc tử cung này nó sẽ bị di trú vào trong lớp cơ của tử cung, và do đó mỗi một khi mà bệnh nhân đến kỳ kinh nguyệt ấy, thì là ở đây nó sẽ có biểu hiện là do cái ảnh hưởng của hormone, nó sẽ gây ra chảy máu, và do đó thì nó sẽ tạo thành những cái nang ở cái vùng gọi là cái vùng chuyển tiếp ở đây, và sau này khi mà đã như thế thì nó tạo ra một hiện tượng viêm. Giai đoạn đầu là viêm, sau đến giai đoạn sau thì nó sẽ chuyển thành một cái tổ chức xơ ở cái vị trí vùng chuyển tiếp. Và do đó một trong những cái tiêu chí để đánh giá xem là bệnh nhân có lạc nội mạc tử cung trong cơ là chúng ta đo cái chiều dày của lớp chuyển tiếp. Nếu mà cái chiều dày của lớp chuyển tiếp này mà trên 12 mm, vậy thì đây là một trong những tiêu chí để đánh giá. Và sau lâu dần thì khi mà nó có những cái ổ tổn thương dạng nang mà nó có chảy máu, viêm và xơ xung quanh, nó tạo ra toàn bộ cái cơ tử cung và nó to lên toàn bộ. Les kystes, on en a déjà parlé, vous les avez dans le schéma. Et comme vous pouvez remarquer également sur ce schéma, c'est asymétrique. Et bien ça, c'est une des caractéristiques de l'adénomiose. C'est très souvent le mur postérieur qui va être beaucoup plus hypertrophié que le mur antérieur. Và một cái để chúng ta để ý là trong những bệnh nhân lạc nội mạc tử cung thì mặc dù là cái cơ tử cung nó to toàn bộ nhưng nó có sự mất đối xứng,
Bởi vì ưu thế của lạc mạc tử cung trung cơ là nó nằm ở phần thành sau của tử cung chứ không phải là phần trước. Parfois, il va y avoir une véritable masse qu'on appelle adénomiome, qui va avoir des caractéristiques de diagnostic différentiel avec les fibromes, puisque ces contours seront très mal limités par opposition au classique fibrome qui a des contours limités. Tuy nhiên có một số cái trường hợp thì những cái bệnh lý lạc mạc tử cung trung cơ nó biểu hiện giống hệt như là một cái u nhân u sơ tử cung, thì chúng ta thấy một cái khối rất là rõ từ 2 đến 5 cm và ranh giới nó không rõ. Alors voilà des images tout à fait typiques. Celle-ci, vous avez toute la sémiologie, une augmentation de la zone jonctionnelle, puis plein de petits kystes à l'intérieur de ces zones jonctionnelles. Le diagnostic est formel. Il n'y a aucun diagnostic différentiel, c'est ça, vous en êtes sûr, vous ne vous tromperez pas. En voici une autre patiente avec également cet élargissement de la zone jonctionnelle. Là aussi, diagnostic formel. Cái điều trị, cái chẩn đoán của cái lạc mạc tử cung trung cơ này thì vô cùng dễ, là nhập vô cái sáng sinh. Ở đây chúng ta thấy rằng là cái vùng chuyển tiếp của nó có bao gồm những cái tổn thương dạng nang và nó dày lên rất nhiều toàn bộ cái vùng này. Và do đó đứng trước một cái trường hợp này thì chúng ta chỉ dựa trên một cái T2 là đủ để chúng ta nói rằng bệnh nhân này có lạc mạc tử cung trung cơ. Hoặc là trong trường hợp này chúng ta nhìn thấy là cái hình ảnh nội mạc của nó dày lên như thế này. Toàn bộ cái vùng nội mạc kèm theo những cái tổn thương dạng nang. Thì với cái hình ảnh này là đủ để chúng ta chẩn đoán được đây là một hình ảnh lạc mạc tử cung trung cơ và không cần chẩn đoán phân biệt với bất kỳ một cái tổn thương nào khác. Comme je vous l'ai dit, ça peut être asymétrique. Donc voilà un exemple de forme asymétrique. C'était une jeune patiente qui avait fait des fausses couches à répétition. Et on comprend bien pourquoi. L'aspect est tout à fait typique d'une adénomiose, déjà un peu évoluée, prédominant sur le mur postérieur et en paramédian gauche. Donc des zones fibreuses, et puis au milieu de ces zones fibreuses, plein de petits kystes. Đây là một cái trường hợp điển hình của một cái lạc mạc tử cung trung cơ, nhưng mà mọi người có thể thấy được cái ưu thế của nó nằm ở cái phần sau của cơ tử cung. Có nghĩa là chúng ta nhìn thấy toàn bộ cái vùng chuyển tiếp ở đây dày lên rất nhiều và bao gồm những cái tổn thương dạng nang nằm bên trong như này. Encore plus joli comme dossier, voilà une adénomiose qui a atteint dans cette malformation utérine uniquement une corne utérine et pas l'autre. Là encore, c'était une personne qui avait fait des fausses couches à répétition. Et vous voyez que dans la corne utérine, c'est également asymétrique, localisé plutôt en antéro-inférieur droit. Ở đây là trên một cái bệnh nhân mà sảy thai và lại khi mà chúng ta thăm khám bằng cộng tơ chúng ta thấy có một hình ảnh khá là hay là trong trường này bệnh nhân có lạc mạc tử cung trong cơ nhưng lại ở một bên và bệnh nhân này có một cái dị tật bẩm sinh của tử cung là tử cung đôi. Đấy, chúng ta có hình ảnh tử cung đôi và cái hình ảnh lạc mạc nó chỉ có một bên mà thôi, đó là nó giải thích là sao bệnh nhân này có bị sảy thai và nó nằm ở cái vị trí mặt phía sau dưới của cái cơ tử cung. Alors le diagnostic différentiel avec le léiomyome, il est assez facile. Souvent les gynécologues sont un peu déroutés en échographie. Là vous pourrez leur proposer un diagnostic différentiel formel entre le léiomyome et l'adénomiose. Voilà deux cas différents. Voilà un léiomyome qui va être sous-muqueux. Vous voyez qu'il est tout noir, il a des contours très nets chez une patiente qui a une adénomiose associée typique. Voilà encore un autre dossier où vous avez un léiomyome typique, contour net, beaucoup de fibrose, quelques micro-formations hyaline à l'intérieur. Et puis là, une zone d'adénomiome également tout à fait typique. Et vous êtes sûr de votre diagnostic différentiel entre ces deux anomalies morphologiques. Về mặt lý thuyết thì chúng ta sẽ phải phân biệt giữa cái lạc mạc tử cung trong cơ và cái u sơ tử cung. Thì đây là một cái hình ảnh khá là điển hình để chúng ta phân tích được. Ở phía trước là một cái hình ảnh khối u sơ tử cung tròn, giảm tín hiệu, bờ rõ, ranh giới rất là rõ. Và ở phía mặt sau thành của tử cung là chúng ta thấy hình ảnh lạc mạc tử cung tiêu biểu bằng cái hình ảnh tín hiệu của T2 nó không tăng lắm và ở bên trong nó cũng có rất nhiều những cái tổn thương dạng nang. Đây là một cái trường hợp thứ hai là chúng ta nhìn thấy một cái khối u sơ tử cung giảm gồm có cái tổ chức sơ ở bên trong và kèm theo những tổn thương dạng nang bên trong, nhưng mà tuy nhiên là nó giảm tín hiệu ở trên T2 và nó bờ nó rất là rõ nét. Trong khi đó phần giảm tín hiệu ở phía T2 ở phía sau này, đây là cái phần của lạc mạc tử cung trong cơ, nó gồm có phần giảm tín hiệu và bên trong gồm có rất nhiều những cái tổn thương dạng nang rải rác. Alors, bon, il y a le diagnostic différentiel qu'on vient de voir. On va peut-être passer ça. Vous aurez de toute façon beaucoup plus d'efficacité en IRM qu'en échographie pour faire la délimitation précise de l'adénomiose.
Và do đó thì chúng ta có thể thấy được là cái sự khác nhau trong cái độ nhạy và độ đặc hiệu của cụm từ so với cả siêu âm trong vấn đề chẩn đoán lạc nội mạc tử cung trùng cơ. Donc voilà, pour l'adénomyose, c'est assez clair. On va maintenant parler de l'endométriose proprement dite, qui est l'endométriose externe. Alors ça devient assez complexe, parce que vous pouvez avoir plusieurs configurations en fonction de la localisation. Il y a les kystes endométriosiques, qui sont tout à fait les grands classiques, où vous allez, c'est ce qui est mis en Inde, vous allez trouver une formation multilobulaire avec une paroi épaisse. Hypo-hyper, on va voir les subtilités. Vous pouvez trouver des implants péritonéaux, qui sont des foyers hémorragiques sur le péritoine. Les trompes peuvent être atteintes, ce qui explique l'hypofertilité ou l'infertilité dans certains cas avec un hydrosalpinx. Et il y a tout un contexte qui va intéresser notre chirurgien digestif, qui est le bloc fibreux sous-péritonéal postérieur. Vừa rồi chúng ta đã trình bày về cái lạc nội mạc tử cung trong cơ. Tiếp theo là phần thứ hai là chúng ta sẽ trình bày về cái lạc nội mạc tử cung ngoài cơ tử cung. Cái lạc nội mạc tử cung ở ngoài cơ tử cung thì nó có để ở bất kỳ vị trí nào trong cái ống chậu. Thì thứ nhất là hay gặp nhất thì chúng ta có thể gặp nó là ở cái vị trí của buồng trứng. Nếu ở buồng trứng nó có thể tạo thành một cái nang hoặc là nhiều nang, thành của nó có thể dày, có thể mỏng hoặc là dày không đều, và cái tín hiệu của nó thay đổi phụ thuộc vào cái lượng chảy máu ở trong nang là mới hay là cũ. Ngoài ra thì nó có thể ở bất kỳ vị trí nào, như nó nằm ở vị trí vòi trứng chẳng hạn. Vị trí vòi trứng thì thường nó sẽ gây ra cái ứ dịch của vòi trứng hoặc là bệnh nhân vô sinh. Hoặc có thể nếu mà nó dính vào cái phúc mạc ấy, thì là nó sẽ gây ra chảy máu. Và nếu mà trong trường hợp mà nó có thể, đặc biệt nó hay gặp cái vị trí hay gặp nhất nó là dính vào cái vị trí phúc mạc ở phía sau, tức là nằm ở phía sau của cơ tử cung ở vị trí này, tức là vị trí này là vị trí dưới phúc mạc. Alors pour les kystes endométriosiques, il y a une sémiologie qui est tout à fait typique et vous pouvez faire le diagnostic différentiel entre un kyste endométriosique et un kyste fonctionnel, voire même un kyste tumoral, sur l'aspect dit de shading. Alors qu'est-ce que c'est que le shading? Eh bien en séquence pondérée en T1, vous avez ici un cas tout à fait typique, vous avez l'hypersignal du sang en T1 et puis en séquence pondérée en T2, vous allez voir la chute du signal qui correspond à des dépôts d'hémosidérine avec des stades différents. Donc c'est le contraste entre l'hyper-T1, l'hypo-T2, avec cette espèce de dégradé de gris qui vous fait la caractéristique du kyste endométriosique. Et on ne retrouve jamais ça dans les autres kystes fonctionnels, les kystes tumoraux. Đối với cả trường hợp lạc nội mạc tử cung và ở vị trí buồng trứng thì chúng ta sẽ có một cái tổn thương dạng nang ở vị trí buồng trứng. Để mà phân biệt được cái tổn thương dạng nang của buồng trứng này với các cái tổn thương dạng nang khác như là những cái nang hoàng thể, những cái nang sinh lý hay là những cái nang do u, thì phân định dễ nhất thì chúng ta sẽ nhìn trên cái chuỗi xung T1. Trên chuỗi xung T1 do đây là ở bên trong nó là chướng máu và nó sẽ biểu hiện vào một cái hình ảnh tăng tín hiệu ở chuỗi xung T1. Ở trên chuỗi xung T2 nó có hình ảnh suy giảm, sụt giảm tín hiệu là do ở bên trong này nó có cái máu chảy ở các mức độ khác nhau và ở các giai đoạn khác nhau, và do đó nó có một cái hình ảnh giảm tín hiệu ở trên T2. Hai cái hình ảnh này hai hình ảnh đặc trưng của những cái lạc nội mạc tử cung và ở buồng trứng, và nó khác biệt hoàn toàn và nó sẽ không bao giờ gặp ở những cái nang sinh lý hay là những cái nang của u. Encore une particularité du kyste endométriosique, bien sûr si vous le regardez en frontal vous n'aurez pas cet aspect, mais comme vous allez faire les trois plans, eh bien vous avez là la caractéristique sur la séquence pondérée en T2 du shading avec le dégradé de gris qui correspond aux différentes phases et aux différentes zones hémorragiques avec des modifications de l'hémosidérine. Và trên cái chuỗi xung đứng dọc, ở trên xung T2 đứng dọc chúng ta thấy rằng là các cái lắng đọng của các phần của máu ở các cái thời gian khác nhau nó sẽ tạo ra một cái hình ảnh. Chúng ta có cái mức dịch là do cái hình ảnh xuất huyết và nó đã thoái hóa ở các cái giai đoạn khác nhau. Une autre particularité pour le kyste endométriosique, c'est les ovaires qui s'embrassent. Comme c'est montré ici, on a vraiment l'impression qu'il y a une jonction entre les deux formations ovariennes qui ont déjà des kystes par ce noyau fibreux qui va s'y situer en postérieur, et on appelle ça the kissing ovaries dans la littérature. Et vous avez ici toutes ces deux illustrations
de patients différents pour vous montrer parfaitement cet aspect. On ne rencontre jamais cet aspect-là dans les autres pathologies pelviennes. Jamais aucun kyste fonctionnel ou tumoral ne donnera ça. Donc c'est vraiment tout à fait pathognomonique de l'endométriose. Một cái dấu hiệu gián tiếp khác mà chúng ta có thể thấy được là cái dấu hiệu gọi là chỉ synovial, tức là hai cái buồng trứng nó dính vào nhau. Và ở đây trên hình ảnh ASEAN chúng ta có thể thấy là cái tử cung phía trước này, hai cái buồng trứng ở đây là có một cái dải xơ nằm ở phía sau này. Và trên là hình ảnh đứng ngang chúng ta thấy là một cái tổn thương dạng nang, tính chất dịch không đồng nhất và nó dính vào nhau. Và cái hiện tượng dính của buồng trứng này là do cái tổn thương tổ chức xơ của cái lạc nội mạc tử cung nó gây ra. Và cái hình ảnh như thế này chúng ta chỉ gặp ở trong cái lạc nội mạc của tử cung mà không gặp trong bất kỳ một cái bệnh lý do những cái nang sinh lý hay là do những cái nang buồng trứng và do u có thể gặp. Donc voilà pour les kystes endométrioses. Globalement, l'IRM a vraiment des avantages pour aussi faire leur diagnostic différentiel avec le reste. Voyons les implants péritonéaux. Alors vous allez être un petit peu déçus parce qu'en IRM, avec une bonne technique, eh bien, on ne verra que de gros implants péritonéaux. Nous allons être beaucoup moins performants que la célioscopie. La bonne séquence pour voir ces implants péritonéaux hémorragiques, c'est une séquence en pondération T1, en saturation de graisse. Vous avez ici la séquence T1 classique, et puis la séquence en saturation de graisse, où on vous montre parfaitement cet implant hémorragique sur le péritoine, mais qui est déjà gros ou qui a déjà 1 centimètre. Về cái lạc nội mạc tử cung ở trong phúc mạc thì là một cái chẩn đoán tương đối khó và nó có thể nó gặp ở bất vị trí nào của phúc mạc. Cái chuỗi xung cơ bản thì chúng ta có thể nói được nó nằm ở trong phúc mạc, đó là dựa vào chuỗi xung T1 và xóa mỡ. Tại sao lại phải xóa mỡ? Bởi vì đây là cái chuỗi xung T1 và không xóa mỡ thì chúng ta nhìn thấy rằng cái tổn thương này nó cũng gây ra tăng tín hiệu giống như là các tổ chức mỡ ở xung quanh. Và do đó chúng ta phải dựa vào cái chuỗi xung T1 và xóa mỡ để chúng ta mới nói được rằng đây là một cái tổn thương xuất huyết nằm ở phúc mạc. Và đây là chúng ta có thể nói đây là một cái hình ảnh của lạc nội mạc tử cung trong cơ của phúc mạc. La teinte tubaire, elle va se caractériser par des hydrosalpinx. Vous avez là un énorme hydrosalpinx. Alors la caractéristique, c'est parfois un peu difficile de différencier ça de multiples kystes ovariens. Mais vous avez là une sémiologie qui est tout à fait pathognomonique de l'hydrosalpinx, avec ces replis qui vont atteindre à peine 1/3 de la lumière de l'hydrosalpinx. Tiếp theo là cái lạc nội mạc tử cung ở trong vị trí vòi trứng, thì đôi khi một số trường hợp nó có thể gây ra khó khăn trong việc chẩn đoán. Chúng ta có thể đưa ra là đây là một cái nang buồng trứng và có vách. Tuy nhiên thì nếu mà chúng ta sẽ để ý chi tiết thì cái đặc trưng của những cái lạc nội mạc ở trong buồng trứng và tạo ra cái hình ảnh ứ dịch buồng trứng là tạo ra có những cái vách mà nó chỉ đi đến 1/3 giữa 1/3 ngoài của cái nang mà thôi, chứ nó không phải là nó nối từ bên này sang bên kia, mà chỉ có những cái vách mà nó lơ lửng lưng chừng như này. Donc voilà pour l'endométriose péritonéale et les ovaires. Il y a des localisations qu'on appelle des localisations sous-péritonéales et qui sont bien invalidantes pour les personnes. Vous pouvez l'avoir en antérieur et en postérieur. On va parler de la localisation antérieure avec la teinte vésicale qui n'est pas très fréquente mais qui va entraîner des cystites, une symptomatologie assez bruyante et parfois des hématuries. Là encore, son diagnostic, il est formel en IRM. Vous avez ici une jolie illustration avec un noyau d'endométriose qui a envahi toute la partie postéro-supérieure de la vessie et qui est tout à fait caractéristique par ses zones d'hyposignal et puis ces petites formations kystiques. Alors là où nous sommes encore plus forts que les urologues, l'urologue quand il met le cystoscope, il peut tout à fait ne pas détecter la chose, puisque peut-être il verra un peu de structure beutée ou peut-être il verra rien du tout, simplement un repli de la muqueuse vésicale, et évidemment il n'osera pas faire de biopsie parce qu'il ne saura pas ce que c'est. Tiếp theo chúng ta sẽ nói về cái lạc nội mạc tử cung, nhưng mà trong trường này là sau phúc mạc, tức là nằm ở dưới phúc mạc. Thì nó có hai vị trí, là vị trí thứ nhất là ở vị trí trước của tử cung và vị trí thứ hai là vị trí sau của tử cung. Đối với ở vị trí của trước tử cung thì hay gặp nhất là nó sẽ nằm ở vị trí bàng quang, nằm ở trong thành bàng quang, và đôi khi bệnh nhân sẽ có biểu hiện là đi tiểu ra máu. Thì cái vai trò chẩn đoán của những cái lạc nội mạc tử cung ở trong bàng quang như này thì dựa chủ yếu trên cổng từ. Bởi vì trên cổng từ chúng ta có thể thấy hình ảnh là những cái tổn thương giảm tín hiệu trên T2 và bên trong bao gồm những cái tổn thương dạng nang nhỏ như thế này. Và ở phía trên cái chuỗi xung đứng dọc chúng ta có thể thấy rằng cái tổn thương nằm ở dọc trong bàng quang phía ngay phía trước của thân của tử cung.
Và trong trường này nếu mà so sánh giữa cổng từ và nội soi bàng quang của các nhà niệu học thì có thể nói là cái chẩn đoán cổng từ nó có tầm giá trị gấp hơn lần so với cả soi bàng quang. Bởi vì khi mà soi bàng quang thì nhiều khi là cái lớp niêm mạc ở đây nó hoàn toàn bình thường, và chúng ta khi mà nội soi thì thấy rằng là niêm mạc nó hoàn toàn bình thường, và do đó không biết tổn thương nó nằm ở vị trí nào để mà sinh thiết. Vous pouvez très facilement faire le diagnostic différentiel avec un cancer de vessie. Ce n'est pas un cancer de vessie, c'est pathognomonique, c'est un aspect pathognomonique d'endométriose vésicale. Và khi mà chúng ta nghĩ tới nó thì chúng ta mới có thể loại trừ được với cả chẩn đoán phân biệt với cả một cái u của thành bàng quang. Và trong trường này rõ ràng là cái tổn thương u của bàng quang này nó khác biệt hoàn toàn dựa trên cái tính chất ngấm thuốc như là cái tính chất của trên T2 của cái tổn thương. Alors voilà un exemple encore plus évolué où vous avez un envahissement de la paroi vésicale avec déjà un nodule d'endométriose qui provient de l'utérus. Vous voyez, c'est localisé de façon asymétrique. Il y a même des kystes qui se sont faits dans la paroi. Ces patients peuvent être traités par une résection chirurgicale, mais avant, on préfère leur donner un traitement médical, de les mettre en ménopause, ce qui va réduire considérablement le processus anormal, puisque vous avez là, après 6 mois de traitement médical, la réduction de la tumeur. Vous voyez que cette personne a un utérus qui est tout petit, même si elle a 30 ans, parce qu'elle a reçu un traitement par... Bàng quang thành trước thành sau của bàng quang đã bị xâm lấn bởi cái tổn thương, và trong trường này cái lạc nội mạc tử cung nó nằm ở phần cả tử cung và cả bàng quang, tạo nên một hình ảnh khối trong bao gồm có rất nhiều những cái tổn thương dạng nang khác nhau. Tuy vậy trong trường này chúng ta có thể chỉ định cho bệnh nhân là phẫu thuật, nhưng mà ở đây họ đã quyết định điều trị nội khoa cho bệnh nhân, tức là bệnh nhân là điều trị bằng ức chế hormone. Khi mà điều trị bằng 6 tháng bằng điều trị nội khoa ức chế hormone thì chúng ta thấy là tổn thương đã biến mất hoàn toàn. Tuy vậy cái giá phải trả là cái tử cung ở phía trước thì đang là bình thường, bây giờ tử cung nó teo luôn. Và đây là một bệnh nhân trẻ có 30 tuổi. En postérieur, en fait, il faut distinguer deux choses. Et là, on va commencer à intéresser nos chirurgiens digestifs. Vous avez l'endométriose qui atteigne les ligaments utérosacrés. Donc, ce sont ces nodules qui sont sous le péritoine, alors qui vont entraîner des difficultés au niveau digestif, beaucoup de douleurs pelviennes, beaucoup d'irradiation neurologique. Ils sont très faciles à diagnostiquer, ces lésions d'endométriose sur les ligaments utérosacrés sont très faciles à diagnostiquer. En voici une. Vous avez un nodule fibreux qui s'en va au postérieur dans le fascia périrectal, et vous comprenez bien qu'on puisse avoir des répercussions neurologiques très sérieuses, puisque vous avez des tractus fibreux partant de ce nodule qui s'en vont vers les éléments du plexus sacré devant le muscle piriforme. Tiếp theo là chúng ta sẽ nói về cái lạc nội mạc tử cung nằm ở phía sau, tất nhiên nó vẫn nằm ở phía dưới phúc mạc nhưng nó nằm ở phía sau. Đối với cả cái phần này mới là cái phần liên quan đến nhà tiêu hóa, bởi vì là sau phía sau của nó là liên quan đến trực tràng. Thì ở đây chúng ta nhìn thấy một cái tổn thương lạc nội mạc ở phía sau xâm lấn rất nhiều, và bệnh nhân những trường hợp như này là bệnh nhân thường rất là đau, bởi vì trong trường này chúng ta thấy rằng là cái hình ảnh lạc nội mạc tử cung nó đã xâm lấn vào các cái bó mạch thần kinh ở vị trí này bó mạch chậu trong này, vị trí này nó có rất nhiều các thần kinh ở vị trí này, và do đó là bệnh nhân đa phần là rất là đau. Là, vous avez un peu la même, chez une autre patiente, la même anomalie. Et dans ce plan frontal de la même patiente, vous voyez la partie fibreuse de l'anomalie qui s'exprime par une attraction du fascia périrectal. Và trong trường hợp này là chúng ta thấy rằng là ở cái ca trường này đã xâm lấn vào cái cân của trực tràng fascia, và một cái cân trực tràng ở phía sau nó đã bị xâm lấn vào. Avec une adhérence à la structure digestive. Và khi mà như thế thì nó sẽ dính luôn vào các cái ống tiêu hóa ở phía dưới. Alors, quand on injecte du produit de contraste, on se rend compte que ces lésions sont très inflammatoires, ce qui peut aussi en partie expliquer la symptomatologie neurologique qui est associée très fréquemment, puisque vous avez quand même un rehaussement ici de toute cette partie-là par rapport à la séquence T2. Và khi mà trên cái chuỗi xuống T1 có thêm thuốc, chúng ta mới thấy cái tổn thương nó lan rộng rất nhiều, bởi vì nó gây ra cái tổn thương viêm, và đồng thời nó có cái tổn thương thâm nhiễm vào các cái bó mạch chậu, bó mạch thần kinh chậu bịt ở vị trí này, và nó gây ra bệnh nhân đau rất nhiều. Nó lan theo cái vị trí của dây chằng tử cung cùng đấy, và nó tổn thương sơ hóa và nó dính luôn vào cái ống tiêu hóa ở phía sau. L'endométriose de la cloison recto-vaginale, donc c'est la deuxième entité sous-péritonéale profonde postérieure.
Cette terminologie est à mon avis totalement fausse, puisque vous allez voir la localisation des lésions, et là les gynécologues sont également d'accord, c'est pas du tout recto-vaginal, les nodules recto-vaginaux sont exceptionnels, c'est des localisations qui vont se situer au niveau du cul-de-sac de Douglas. Alors probablement elles vont infiltrer plus bas et à partir du torus, mais cette dénomination est en fait une erreur à mon avis, de localisation. La particularité de ces endométrioses de localisation comme ça sous-péritonéale profonde postérieure, c'est qu'elles sont extrêmement fibreuses et qu'elles vont envahir le secteur digestif au bout d'un certain temps. Tiếp theo là có một cái thuật ngữ là cái lạc nội mạc tử cung ở vị trí cái vách nối giữa trực tràng và âm đạo. Tuy nhiên cái này thuật ngữ này là cái thuật ngữ nó không chính xác, và do cái sự xâm lấn của cái lạc nội mạc tử cung nó nằm ở vị trí phía dưới của cái cuối cùng dugla, và nó bắt đầu xâm lấn của chất xơ nó cọ kéo xung quanh, và trong trường hợp này thì thường là những cái phẫu thuật những cái này nó sẽ xâm lấn rất nhiều vào các cái trực tràng phía sau, và thường này thì cái chỉ định phẫu thuật thường rất là khó khăn. Elle nécessite un traitement digestif avec un gros risque de fistule digestive. Et le challenge du radiologue et ce que demande le chirurgien, c'est de savoir est-ce que ça envahit beaucoup la paroi ou pas, est-ce que je vais pouvoir faire un shaving, donc simplement gratter un peu en profondeur, ou est-ce que je vais être obligé de faire une résection digestive. Và trong trường này thì cái vai trò của các nhà điện quang và phẫu thuật viên là vô cùng quan trọng. Đối với điện quang thì rất là khó phân định xem là cái mức xâm lấn của cái tổn thương này nó nằm ở đâu của ống tiêu hóa, và cái vai trò của các nhà phẫu thuật viên tiêu hóa là người ta phải phẫu thuật nó bóc tách các đi, nhưng mà lại không được gây ra thủng ống tiêu hóa. Donc voilà des localisations. Ici une typique, elle est assez importante. Elle provient du torus, il y a une ascension du cul-de-sac vaginal et vous voyez cette grosse masse ici digestive qui est accolée à la paroi. On a fait une injection de Covid contraste, il y a des remaniements inflammatoires et vous voyez qu'il y a déjà une prise de contraste qui est plus marquée dans cette partie-là au contact du nodule. Và trong trường hợp này là chúng ta thấy rằng là cái tổn thương nó là ở phía khoang phúc mạc ở phía sau thân tử cung, và nó xâm lấn qua cái cân này và xâm lấn qua lớp cơ đi vào trong lớp nội mạc, và sau khi tiêm thuốc chúng ta thấy rằng là một cái tổn thương viêm thâm nhiễm toàn bộ các cái cấu trúc của tử cung lẫn và của trực tràng thận. Donc là, la question est, est-ce que je vais être obligé de couper ou est-ce que je peux simplement gratter? Et on va essayer de répondre à cette question par quelques éléments. Vậy thì cái câu hỏi của các nhà phẫu thuật viên trong trường này là vậy thì bây giờ tôi phải làm gì? Đơn giản là tôi phải cắt nó đi hay là tôi chỉ phải bóc tách các cái tổn thương? Alors bien évidemment, il y a l'échographie endocavitaire qui peut vous donner quelques éléments. Mais vous verrez bien, comme on l'a dit au début du topo, que tout ce qui est contre la sonde est à plus de 4 cm, vous n'avez plus du tout d'informations. En IRM, vous allez voir bien sûr parfaitement le nodule, et on avait fait pas mal de travaux là-dessus. Quand il y a une augmentation ici, un hypersignal au contact du nodule, c'est un élément en faveur d'une atteinte profonde dans la paroi digestive, avec certainement une chirurgie qui se terminera vraiment par une résection du segment digestif. Và cái vai trò của các cái siêu âm nội soi, siêu âm đầu gió âm đạo thì thật ra chúng ta như đã nói từ đầu rồi, có thể phát hiện được tổn thương, nhưng mà cái trường siêu âm của chúng ta chỉ bị giới hạn bởi 4 cm, và do chúng ta không thể đánh giá được toàn bộ các cái xâm lấn của tổn thương, và do đó cổng từ vẫn là cái thăm khám ưu việt nhất. Thì trên cái hình ảnh cổng từ chúng ta có thể thấy được rằng là ở trên cái hình ảnh cổng từ chúng ta nhìn thấy là nếu mà một khi chúng ta nhìn thấy có cái đường tăng tín hiệu trên T2 ở cái niêm mạc của trực tràng, vậy đồng nghĩa với việc là tổn thương lạc nội mạc đã xâm lấn qua lớp cơ và tới lớp niêm mạc của trực tràng. Vậy thì trong trường hợp này nếu mà chỉ định phẫu thuật thì bệnh nhân sẽ phải bên cạnh ống tiêu hóa. Alors bien sûr là c'est énorme, mais vous avez également cet hypersignal qui traduirait un œdème de la sous-muqueuse dans la littérature. Et vous voyez que cette patiente, elle a en plus une sacrée endométriose pelvienne très complexe puisqu'elle a également un envahissement vésical. Và đây là một cái trường hợp tương tự là chúng ta nhìn thấy cái hình ảnh tăng tín hiệu của T2, tức là nó đã xâm lấn ra cái lớp dưới niêm mạc của trực tràng. Đồng thời là chúng ta để ý là cái bàng quang thành phía sau của nó rất là dày, trong trường hợp này nó xâm lấn ra toàn bộ cái vùng ở phía vị trí này.
Donc pour en revenir à cet envahissement de la paroi digestive, lorsque vous injectez du produit de contraste, vous allez avoir une meilleure sensibilité pour apprécier l'envahissement dans la paroi digestive. Et lorsque vous avez une prise de contraste qui est nettement plus marquée de la paroi digestive au contact du nodule tissulaire, eh bien, c'est une prise de contraste de la jonction muqueuse-sous-muqueuse et vous pouvez affirmer qu'il y a un envahissement profond dans la paroi digestive, donc le shaving apparaît compromis. Và do đó thì đối với cả những cái tổn thương mà khổng tử mà trên cái chỗ sưng mà có tiêm thuốc, nếu mà chúng ta nhìn thấy rằng nó đã xâm lấn vào cái lớp niêm mạc và lớp dưới niêm mạc, có nghĩa rằng là những trường hợp này là nó đã xâm lấn rất sâu và những chỉ định phẫu thuật là đa phần là phải cắt ống tiêu hóa. Alors voilà d'autres cas, on va passer. Donc voilà pour cette atteinte digestive qui est quand même assez basse. Alors évidemment les fans de l'échographie, les gynécologues qui font beaucoup d'échographie vous disent ça, moi je vois aussi quand même en échographie endocavitaire, je vois tout, mais par contre cette atteinte digestive haute, ils ne la verront pas. Et je vous demande de bien regarder cette photo et de bien mémoriser ceci. Voilà une grosse atteinte du secteur sigmoïdien par un énorme nodule qui est localisé beaucoup plus haut et qui va entraîner l'attraction du secteur digestif autour de lui. Et là, il y a une atteinte digestive majeure, très importante. Đối với các nhà về phụ khoa thì thường người hay tự hào về khả năng siêu âm của mình, và người ta nói rằng đối với những cái tổn thương mà là mặt tử cung mà trong ống tiêu hóa thì tôi cũng thấy được, nhưng mà tuy nhiên các bạn hãy để ý ở cái hình ảnh này là nó có thể thâm nhiễm vào những cái ống tiêu hóa cao. Ở đây là trong trường hợp này nó đã lặn mặt tử cung và xâm nhiễm toàn bộ vào cái thành của cái trực thành của đại tràng sigma ở đây, tức là nằm phía cao. Trong trường hợp này trong khả năng siêu âm sẽ không bao giờ thấy được cái hình ảnh này. Alors même chose sur un autre dossier où vous voyez tout à fait parfaitement l'encorbellement sur ce nodule endométriosique du secteur digestif. C'est un aspect qui est tout à fait typique, caricatural, qu'on rencontre dans les endométrioses avancées. Ça, c'est la même personne dans le plan axial. Cet encorbellement doit vraiment attirer votre attention. Encore un autre dossier pour vous montrer un énorme nodule qui envahit le côlon sigmoïde à ce niveau-là, associé à l'injection de produits de contraste avec une très grosse réaction inflammatoire. Ở đây là một cái tổn thương mà đã xâm lấn vào cái thành của đại tràng sigma. Chúng ta nhìn thấy toàn bộ cái khối rất là lớn trên cái chuỗi xung cắt dọc và cắt ngang. Đây là hình ảnh nó đã thâm nhiễm vào thành đại tràng sigma, và trên cái chuỗi xung mà có tiêm thuốc độc từ chúng ta nhìn thấy cái tổn thương viêm nó thậm chí là lan rộng hơn rất nhiều vì nó ngấm thuốc. Alors si vous n'êtes pas très confiant ou si vous voulez gagner du temps et vous avez ce type de séquence sur la machine du centre, c'est de faire une acquisition 3D en IRM. Donc c'est comme le scanner, vous allez en fait acquérir un volume. Ça va être un peu plus long, ça va être 5 minutes environ d'acquisition, mais ça vous permet après de tourner comme vous voulez votre module, de faire des MPR dans tous les plans et de mieux illustrer et de mieux comprendre une atteinte digestive. C'est ce qu'on a fait ici. Donc une seule séquence, 5 minutes, et qui vous permet de reconstituer les 3 plans perpendiculaires ou tous les plans obliques. Alors là, vous avez une atteinte digestive également majeure, mais on arrive à bien dérouler et à avoir la longueur de l'atteinte dans le secteur digestif. Et vous voyez que le plan que j'ai fait là pour faire ma reconstruction d'image, c'est un peu à la demande en fait, en fonction de chaque type de patiente, mais que c'est plus du tout les plans perpendiculaires. Tiếp theo cái lợi thế của khổng tử và đặc biệt là có những cái bộ xử lý phần mềm tốt thì chúng ta có thể chụp được những cái chuỗi xung mà có độ phân giải cao, và khi mà chụp những cái chuỗi xung T2 mà độ phân giải cao thì chúng ta có thể tái tạo trên 3 mặt phẳng khác nhau, và khi mà tái tạo được thì chúng ta có thể đánh giá được cái tổn thương nó dính vào cơ quan nào và nó lan rộng trên một đoạn nào. Đây chúng ta thấy về tổn thương của cái đại tràng sigma, và trên này chúng ta có thể xoay được 3 chiều theo các hướng khác nhau. Tuy nhiên là thời gian chụp của nó lâu hơn một chút, nó rơi vào khoảng 5 phút, nhưng mà bù lại thì chúng ta sẽ có một cái hình ảnh 3 chiều. Donc là c'est encore un autre exemple pour la même notion
vous voyez que j'ai décidé de faire une reconstruction dans un plan oblique comme ceci. Và tất nhiên là cái hướng cắt thì ở trong trường này là chọn là hướng cắt check, nhưng mà tuy nhiên là thực ra là nó không quan trọng lắm, bởi vì một khi mà bạn đã để cái hướng cắt ở 3D thì bạn sẽ xoay hướng khác được. En fait, dans les endométrioses complexes et dans le centre où on est, il y en a beaucoup, des patientes qui viennent avec des imageries, pour des imageries de ce type-là. Eh bien, il ne faut pas louper qu'il y ait un envahissement de l'urtère, parce que cet envahissement est extrêmement grave, puisqu'il va évoluer à bas bruit. Et ça risque d'être une patiente qui va arriver en état d'insuffisance rénale et qui aura complètement envahi son urtère, et avec le syndrome obstructif, elle va avoir détruit son rein. Donc il faut essayer de dépister cet envahissement urétéral dès que vous avez une atteinte de ce type-là. Và một trong những cái trung tâm của chúng tôi hay gặp là gặp một cái thể rất là phức tạp. Cái thể này thì nó gặp ở rất nhiều các bộ phận khác nhau. Và trong trường này, cái lâm sàng ở trường này chúng ta phải để ý rằng là nó có xâm nhiễm vào cái niệu quản hay không. Bởi vì một khi mà những cái hạt động mạch tử cung mà đã thâm nhiễm niệu quản thì cái biến chứng của nó gây ra là nó sẽ ứ trệ và nó sẽ gây ra cái tình trạng suy thận. Alors comment faire? Ça va être très simple, on ne va pas beaucoup se compliquer la vie. Vous avez l'uro-IRM à disposition. Alors soit vous faites simplement des séquences T2 dites en radiaire, où vous allez, en donnant un peu de l'azilix, vous allez simplement en 20 secondes, même pas, obtenir cette information-là qui vous permet de voir entièrement l'urtère. Ou alors vous allez injecter du produit de contraste, et à la fin de votre examen injecté, eh bien vous aurez l'illustration de l'uro-IRM injecté. Mais je vous encourage à faire ce type de séquence simplement T2 en mettant du Lavizilix pour bien voir l'ensemble de l'urtère d'un seul coup, et de faire des multiples inclinaisons. Ça va être vraiment beaucoup d'informations pour peu de temps donné. Trong trường mà chúng ta nghi ngờ rằng cái lạc động mạch tử cung này nó thâm nhiễm vào cái niệu quản thì chúng ta có thể chụp ở trong xung và có thêm thuốc, hoặc là chụp xung T2 thông thường. Tuy nhiên chúng ta có thể nên cho bệnh nhân dùng Lasix để là cái lợi tiểu để cho cái bàng quang nó căng lên và chúng ta đánh giá toàn bộ được cái ống niệu quản. Donc voilà un exemple où là il y a un envahissement de la fin de l'urtère avec déjà une dilatation des cavités piélocalicielles, elle avait déjà un amincissement de l'épaisseur du parenchyme rénal. Il est très important de leur dire avant chirurgie pour pas qu'ils coupent l'urtère, pour qu'ils s'en rendent compte qu'on mette une sonde double J pour pas avoir en plus une complication post-opératoire. Và trong nhập vừa rồi là một cái trường hợp mà bệnh nhân có cái giãn tại vảy thận và có một cái teo mỏng nhu mô thận. Chúng ta nhìn thấy là cái niệu quản ở phía dưới này nó giãn và nó cắt cụt, và do đó chúng ta khi mà đọc cái quản chúng ta sẽ phải mô tả để cho biết được, để bệnh nhân phẫu thuật viên người ta không cắt mất cái niệu quản, và thường thì như trường này chúng ta sẽ phải đặt cái sonde GG trước. Et dans cet autre dossier, qui est également une endométriose pelvienne extrêmement avancée avec toutes les atteintes qu'on vient de décrire, et bien grâce à cette uro-IRM toute simple, on peut prouver qu'il n'y avait aucun envahissement urétéral. Ví dụ đây là trong một trường hợp mà chúng ta trên mô xung T2 chúng ta nhìn thấy tất cả các tổn thương mà chúng ta đã mô tả từ đầu, từ các tổn thương của buồng trứng lẫn cái tổn thương của hai buồng trứng nó dính vào nhau. Tuy nhiên khi mà chụp cái chuỗi xung uro cổng tơ, chuỗi xung niệu quản qua cổng tơ, chúng ta nhìn thấy hai cái niệu quản nó đi sát xuống dưới bàng quang, và trong trường hợp này thì không có cái thâm nhiễm vào niệu quản. Donc pour résumer, compétition avec les autres méthodes d'imagerie, l'échographie, enfin la compétition avec l'échographie et puis le chirurgien. Pour les kystes, vous aurez un intérêt de l'IRM pour certains cas particuliers. Pour les implants péritonéaux, grosse déception, vous verrez que les gros implants et les petits implants restent du domaine de la célioscopie. Mais par contre, pour l'atteinte sous-péritonéale antérieure et postérieure, eh bien, l'IRM est vraiment le meilleur examen que l'on puisse proposer, avec une information complète de la cavité pelvienne. Alors, avant de terminer, on va regarder des cas inhabituels. Ça, c'est un cas typique. C'est une jeune patiente qui vient avec des douleurs de l'épaule droite, qu'elle décrit cyclique. Donc déjà, ça nous oriente. Et vous avez l'illustration d'un nodule péritonéal qui est dans l'espace entre le foie et la coupole diaphragmatique. On sait que c'est des causes de pneumothorax chez les femmes jeunes. Vous en avez un qui est typique ici, et cette personne-là décrivait vraiment une symptomatologie typique, où vous avez en séquence T1 du sang, vous retrouvez le nodule ici typique en séquence T2,
L'injection n'avait là pas grand intérêt. Il a été traité par cryothérapie par notre collègue de Strasbourg avec une guérison complète de la patiente. Elle n'avait plus aucune symptomatologie. Đây là một bệnh nhân mà có đau cái vai phải và có cái khó khăn khi mà hô hấp. Thì trên cái chuỗi xung chúng phải từ T1 chúng ta có một cái hiển điển hình là một cái hiển mà nó tăng tín hiệu trên chuỗi xung T1, và do đó bệnh nhân này đã được chỉ định là điều trị bằng cách đốt lại cryotherapy bằng một đồng nghiệp của chúng tôi, và sau khi đốt xong thì bệnh nhân hết hoặc chuyển đúng hoàn toàn. Và đây là một cái trường hợp một cái trường hợp mà bệnh nhân có lạc mạc tử cung mà nó hoàn toàn rất bình thường ở cái vị trí của nó. Et enfin, une dame qui venait avec de grosses sciatalgies droites, totalement inexpliquées. Eh bien, l'IRM vous fait le diagnostic formel de sa maladie. Elle a une endométriose pelvienne de localisation qui est quand même un petit peu inhabituelle. Vous l'avez, je pense, tous vu ici, avec un gros nodule d'endométriose qui est dans la grande échancrure sciatique. Et que malheureusement, au point de vue chirurgical, on ne pouvait pas trop faire grand-chose. Elle a été traitée par voie médicale avec une amélioration des symptômes. Peut-être qu'une cryothérapie peut-être aurait aidé, ça je ne sais pas. Vous remarquez également qu'elle a, à l'injection de produits de contraste, une grosse participation inflammatoire. Il est donc important d'injecter le produit de contraste pour ces maladies. Một cái trường hợp làm mạc tử cung bất thường khác là trường hợp này nó gây ra là nó lan vào các cái rễ của thần kinh ngồi, và trường hợp này là bệnh nhân rất là đau. Thì thường thường trường hợp này chúng ta có thể điều trị bằng các cái liệu pháp về hormone. Và trong cái chuỗi xung T1 và sau tiên chúng ta nhìn thấy là ngoài cái tổn thương ra thì cái tổn thương viêm xung quanh nó rất là nhiều và nó gây ra cái triệu chứng lâm sàng của bệnh nhân. Donc voilà, pour vraiment terminer le topo, je crois que l'IRM est l'examen à proposer pour toute suspicion d'endométriose, en particulier dans les formes complexes. Vous aurez en fait tout en un, all-in-one, on aime bien dire ça, et je crois que c'est vraiment vrai pour cette pathologie. Merci. Và để kết thúc bài trình bày hôm nay thì chúng ta có thể thấy được cái vai trò của từ đối với bệnh lý lạc mạc tử cung, và đặc biệt là trong cái trường hợp bệnh lý lạc mạc tử cung thể phức tạp là nó có một cái vai trò vô cùng quan trọng, và bài trình bày của tôi đến đây là hết. Xin cảm ơn.